Bạn đã bao giờ đi máy bay chưa? Chắc chắn rồi, nếu bạn thích ngồi cạnh cửa sổ, nhìn ra ngoài cánh máy bay bạn sẽ thấy một điều thú vị. Bề mặt cánh sáng bóng đó không phải là một mặt phẳng trơn tuột, liền khối. Thay vào đó bạn sẽ thấy hàng ngàn, hàng vạn những chấm tròn nhỏ xíu. Chúng xếp thành từng hàng thẳng tắp và đều đặn. Và những chấm tròn đó chính là những chiếc đinh tán. Một chiếc máy bay chở khách thông thường, ví dụ như là Boeing 737 hoặc là Airbus A320, được ghép lại từ khoảng 3 triệu chiếc đinh tán, một con số khổng lồ. Nhưng câu hỏi đặt ra là tại sao? Chúng ta đang sống ở thế kỷ 21, máy bay là đỉnh cao của công nghệ khoa học. Tại sao các kỹ sư không dùng máy hàn để hàn các mảnh vỏ lại với nhau cho nó nhanh? Hàn vừa kín vừa chắc, trông lại rất đẹp cơ mà. Hoặc là tại sao không dùng ốc vít như là lắp ô tô xe máy, ốc vặn vào tháo ra rất là tiện lợi? Vì sao người ta lại chọn một thứ nghe rất là thủ công, ví dụ như là chiếc đinh tán? Để hiểu được điều này, chúng ta không cần đến những công thức vật lý hay toán học phức tạp gì cả. Sự thật đằng sau đó cực kỳ đơn giản, logic và rất là thông minh. Hãy cùng tìm hiểu từng tí một, đảm bảo bạn sẽ thấy các kỹ sư chế tạo máy bay giỏi đến mức nào. Để trả lời cho câu hỏi của đinh tán, hãy nhìn sang một phương tiện gần gũi hơn, đó là chiếc ô tô. Ô tô được làm chủ yếu từ khung thép, thép rất nặng, rất cứng, chịu nhiệt cực kỳ tốt. Trong các nhà sản xuất ô tô, bạn sẽ thấy những cánh tay robot khổng lồ. Chúng bắn những tia lửa sáng rực rỡ để hàn các khung thép lại với nhau. Hàn bằng nhiệt với thép là một sự kết hợp hoàn hảo. Nhưng máy bay thì khác biệt hoàn toàn. Máy bay phải bay lên trời, nó phải nhấc bổng hàng trăm con người và hàng tấn hành lý lên cao. Vì vậy yêu cầu tiên quyết là nó phải thật nhẹ. Nếu làm bằng thép khối dày, máy bay sẽ quá nặng, nó sẽ không thể cất cánh nổi hoặc sẽ ngốn một lượng xăng dầu khủng khiếp khiến các hãng hàng không phải phá sản. Vì thế vật liệu chính để làm vỏ máy bay đó là nhôm, chính xác hơn được gọi là hợp kim nhôm, tức là nhôm nguyên chất được pha thêm các kim loại để làm tăng độ cứng. Nhôm cực kỳ nhẹ nhưng nhôm lại mang một điểm yếu chí mạng, đó là nhôm rất sợ sự nóng chảy. Nhôm nó không chịu được nhiệt độ cao. Còn hàn là gì? Hàn đó là việc dùng ngọn lửa có nhiệt độ cao để nung chảy kim loại ra. Sau đó hai miếng kim loại lỏng sẽ dính vào nhau, nguội đi và dính chặt lại. Nếu bạn mang một chiếc máy hàn nhiệt đi hàn vỏ máy bay bằng nhôm, một thảm họa kỹ thuật sẽ xảy ra. Nhiệt độ cực cao của mỏ hàn sẽ phá hủy hoàn toàn cấu trúc bên trong của nhôm. Ngay tại chỗ vết hàn, nhôm sẽ bị biến chất, nó không còn dẻo dai nữa, nó trở nên cực kỳ giòn. Bạn hãy tưởng tượng điều này giống hệt như việc bạn lấy bật lửa đốt một miếng nhựa. Miếng nhựa sẽ quéo lại trở nên giòn và rất dễ bị gãy. Mà vỏ máy bay bị giòn thì sao? Khi bay lên trời cao, chịu áp lực gió lớn và rung lắc, vết hàn giòn đó có thể vỡ vụn hoặc nứt toác bất kỳ lúc nào. Điều này quá rủi ro với tính mạng của hàng trăm hành khách. Vậy giải pháp là gì? Giải pháp chính là chiếc đinh tán. Đinh tán ghép nối các tấm vỏ máy bay theo một cách hoàn hảo. Người ta ghép hai tấm nhôm đè lên mép nhau, sau đó dùng máy khoan một lỗ thủng xuyên qua cả hai tấm. Tiếp đến đút một chiếc đinh tán qua cái lỗ đó. Cuối cùng dùng một khẩu súng bắn đinh tán bằng khí nén để ép bẹt phần chốt đinh lại. Tất cả các quá trình này đều diễn ra ở nhiệt độ phòng, hoàn toàn nguội và không có lửa, không có sinh nhiệt. Nhờ việc ghép nối nguội này, các tấm vỏ nhôm của máy bay giữ nguyên được 100% sức mạnh và độ dẻo dai ban đầu. Nó không bị giòn, không bị yếu. Đó chính là lý do đầu tiên và quan trọng nhất. Lý do thứ hai là gì? Lý do thứ hai thì nó liên quan đến sức ép của không khí, hay còn gọi là áp suất. Khi máy bay mà đỗ ở trên mặt đất, không khí bên trong và bên ngoài máy bay là như nhau. Chúng ta thở rất bình thường. Nhưng khi máy bay cất cánh, bay vút lên độ cao 10.000 mét, mọi chuyện sẽ thay đổi hoàn toàn. Ở độ cao này, không khí bên ngoài vô cùng loãng. Nếu mở cửa sổ ra, con người sẽ không thể thở được. Vì vậy, để hành khách có thể hít thở bình thường được, thì máy bay sẽ phải bơm thêm không khí vào trong khoang cabin. Lúc này, không khí ở bên trong máy bay thì sẽ có áp suất cao. Không khí bên ngoài máy bay lại rất loãng nên có áp suất thấp. Sự chênh lệch này tạo ra một sức ép khổng lồ đẩy từ bên trong bung ra bên ngoài. Nó làm lớp vỏ máy bay thực sự là phình to ra. Thực sự là như vậy, khi máy bay bay lên cao, máy bay sẽ to hơn một tí. Mắt thường chúng ta không nhận ra được, nhưng đối với các bề mặt kim loại, đó là sự căng và kéo giãn thực sự. Khi máy bay hạ cánh xuống đất, áp suất cân bằng trở lại, vỏ máy bay lại bị xẹp xuống, trở về hình dáng ban đầu. Cứ mỗi một chuyến bay, máy bay lại phình ra rồi lại xẹp vào một lần. Một chiếc máy bay thương mại có thể bay hàng chục ngàn chuyến trong suốt vòng đời của nó. Nghĩa là lớp vỏ kim loại đó phải chịu được việc bị kéo căng và bị xẹp xuống hàng vạn lần. Trong kỹ thuật, người ta gọi hiện tượng này gọi là mỏi vật liệu. Nó giống như việc bạn lấy một đoạn dây kẽm, bẻ gập đi gập lại liên tục. Chỗ nếp gấp ấy sẽ bị mỏi, nóng lên và cuối cùng nó sẽ đứt lìa ra. Ngày xưa cái phương pháp này hay dùng để bẻ gãy một cái phần kim loại nào đó. Vỏ máy bay cũng như vậy. Đến một ngày nào đó, sự mỏi này có thể tạo ra những vết nứt siêu nhỏ ở bên trong vỏ. Một vết nứt chỉ mảnh như sợi tóc thôi. Bây giờ hãy quay trở lại với việc hàn.
Nếu toàn bộ chiếc máy bay được hàn thành một khối kim loại dính liền mạch từ mũi đến tận đuôi, chuyện gì sẽ xảy ra khi một vết nứt xuất hiện? Do áp suất không khí bên trong máy bay đang rất lớn đẩy mạnh ra ngoài, vết nứt đó sẽ lập tức bị xé toạc. Vì vỏ máy bay là một khối liền mạch, vết nứt sẽ chạy tự do không ngừng nghỉ. Nó xé dọc thân máy bay, giống hệt như bạn xé một tờ giấy. Bạn chỉ cần làm rách một rãnh nhỏ ở mép giấy rồi kéo nhẹ một cái, vết rách sẽ chạy một đoạn và cắt đôi tờ giấy. Nếu điều này xảy ra trên trời, máy bay sẽ bị xẻ làm đôi, làm ba, làm tư, quá là khủng khiếp. Nhưng với đinh tán thì câu chuyện hoàn toàn khác. Vỏ máy bay không phải là một khối liền, nó được chắp lại từ hàng ngàn tấm nhôm nhỏ. Các tấm nhôm này được khâu lại với nhau bằng những đường viền đinh tán. Nếu một tấm nhôm nào đó bị mỏi và bắt đầu nứt rách, vết nứt sẽ lan rộng, nhưng nó chỉ chạy đến mép của tấm nhôm đó mà thôi. Khi nó chạm vào đường viền nối, nơi có hàng đinh tán cắm rễ chặt chẽ, vết nứt sẽ lập tức chặn đứng lại. Vết nứt không thể nhảy qua khoảng trống để chạy tiếp sang cái tấm nhôm bên kia. Và hàn đinh tán đóng vai trò giống như một bức tường lửa, nó cô lập sự hư hỏng. Rủi ro lúc này sẽ được cách ly hoàn toàn. Đến đây có bạn sẽ thắc mắc, hàn mà làm hỏng nhôm thì tại sao không dùng ốc vít mà vít những cái tấm nhôm lại với nhau? Ốc vít vặn thì đâu cũng có cần dùng lửa, vặn ốc lại nhàn hơn bắn đinh tán nhiều. Nghe thì cũng rất là hợp lý. Bạn lắp một cái tủ, một cái bàn, bạn dùng ốc vít là xong. Nhưng máy bay lại nói không với ốc vít. Tại sao? Bởi vì máy bay là một cỗ máy rung lắc khủng khiếp nhất mà bạn từng biết. Nếu bạn dùng ốc vít có gen để ghép vào máy bay, sự rung lắc bần bật từ ngày này qua tháng khác sẽ làm cho các vòng gen dần dần bị nới lỏng ra. Và chỉ cần một thời gian, những con ốc sẽ tự động xoay lỏng dần. Cuối cùng, chúng sẽ tự tuột hẳn ra ngoài. Đang bay trên trời mà ốc văng ra lả tả, các tấm vỏ lỏng lẻo kêu cọt kẹt thì thật là rùng mình. Nhưng đinh tán lại giải quyết triệt để vấn đề này. Đinh tán chẳng có cái vòng gen nào để xoắn lại, nó chỉ là một cái chốt kim loại đặc. Khi chúng bắn đinh tán ép vào, sức ép khổng lồ sẽ làm cho phần đuôi của chiếc đinh tán bị bẹp rúm lại. Lúc này rung lắc cũng thoải mái. Tiếp đến là câu chuyện của việc sửa chữa. Máy bay dù tốt và xịn đến đâu thì sau nhiều năm sử dụng cũng cần phải được bảo dưỡng. Đôi khi vỏ máy bay bị va quẹt và chảy xước, có khi xui xẻo bị một chú chim đang bay đập vào làm méo mó. Việc sửa chữa tại các nhà chứa ở sân bay cần phải diễn ra nhanh chóng, dễ dàng và trên hết là an toàn. Bây giờ nếu máy bay mà được hàn cứng lại với nhau để thay thế một tấm vỏ bị móp, người thợ hàn sẽ phải mang cái máy cắt kim loại, đèn khò phun lửa rực rỡ để cắt bỏ cái chỗ hỏng đó. Bạn biết đấy, bên trong cánh máy bay chứa toàn xăng dầu cực kỳ dễ cháy. Xung quanh thân máy bay là hàng vạn mét dây cáp điện chằng chịt. Việc đem ngọn lửa nhiệt độ cao lại gần máy bay đúng là rất xui xẻo. Rủi ro cháy nổ là không thể đong đếm được. Nhưng với đinh tán, mọi công việc sửa chữa trở nên nhẹ nhàng và an toàn tuyệt đối. Khi cần thay một tấm vỏ nhôm bị hỏng, thợ máy không cần dùng lửa. Họ chỉ cần cầm một chiếc máy khoan nhỏ gọn, căn mũi khoan chuẩn vào ngay giữa tâm chiếc đinh tán cũ rồi bấm máy. Rè vài giây, phần lõi đinh tán vỡ vụn, các đinh tán mất sức mạnh kẹp. Họ làm như thế một vòng với tất cả các đinh tán xung quanh tấm vỏ và sau này chỉ cần dùng tay nhấc nhẹ nhàng tấm nhôm hỏng đó ra ngoài. Lỗ khoan trên khung máy bay vẫn còn nguyên vẹn, tròn xoe và không hề bị sứt mẻ. Tiếp đó lấy một tấm nhôm mới ra, đặt vào chỗ cũ và lại bắn vít lại. Đó, bạn có thấy hay không? Hàng triệu chiếc đinh tán nhỏ bé lấp lánh ở trên cánh máy bay ấy không hề cổ đâu, cũng chẳng hề lạc hậu một chút nào. Chúng mới là kết tinh vĩ đại của trí tuệ con người và là một giải pháp cơ khí hoàn hảo đến mức khó tin. Ngày nay, công nghệ hàng không vẫn đang tiến về phía trước. Những chiếc máy bay đời mới nhất, đắt tiền nhất như là Boeing 787 Dreamliner hay là Airbus A350 đã bắt đầu chuyển sang dùng vật liệu nhựa siêu bền, gọi là vật liệu composite sợi carbon để làm thân máy bay thay cho vỏ nhôm truyền thống. Với chất liệu mới này, người ta dùng các loại keo dán công nghệ cao và ốc vít bằng titanium. Tuy nhiên, đối với bộ khung xương chịu lực bên trong và đối với hàng vạn chiếc máy bay vỏ nhôm vẫn đang ngày đêm bay lượn trên bầu trời thế giới, chiếc đinh tán vẫn đang là một vị vua không ngai. Nó vẫn là người hùng thầm lặng, nhỏ bé nhưng vĩ đại bậc nhất của bầu trời. Nếu thấy thú vị, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất.